Chào các cô, các chú, chào tất cả các anh chị em và chào các bạn nhé. Thì video hôm nay mình xin chia sẻ hai cái cách mình thay khóa áo. Thì đây là cái áo của học sinh này. Hai cái áo này đều là áo hai lớp cả, nhưng mà chất liệu nó có khác nhau. Với cái áo màu đen này nó hai lớp nhưng mà nó là vải có giãn giãn nhá. Khi mình tháo khóa ra nó sẽ biến dạng. Nó sẽ bị bay hàng, dễ bị bay hàng lắm. Đấy, còn cái áo này thì nó không giãn, nên là hai cách thay khóa sẽ là hai cách khác nhau. Trước khi thay khóa thì mình sẽ tháo cái khóa này ra. Các cô, các chú cùng các anh chị em và các bạn xem cái cách sửa của mình mà yêu thích cái cách sửa của mình thì xin tặng mình một like, nhấn đăng ký kênh và chuông thông báo để xem những cái video mà mình sửa hàng. Mình sửa hàng thì có mỗi một cái kiểu áo chất liệu vải thì mình thay khóa thì có khi mình lại thay một kiểu khác nhau. Nên là các anh chị em và các bạn nào mà mình chưa biết sửa quần áo đấy thì các bạn có thể làm theo những cái cách của mình. Mình sửa hàng thì mình thấy rằng là mình sửa cũng rất là được khách luôn. Số lượng hàng của mình cũng khá là nhiều. Các bạn nhá, cái kia bên này cái áo bên này nó giãn đấy, thì trước khi mình thay khóa nên mình kiểm tra khóa trước đi, là mình đo các điểm đối xứng nhau ấy, là mình sang dấu trước đi. Bởi vì là khi mà mình tháo những cái khóa ở những cái vải giãn đấy thì nó rất là hay bị bay hàng, ít nhiều nó sẽ bị bay, nên là mình phải khống khóa trước. Đấy, bây giờ mình tháo xong rồi thì mình tiến hành mình may khóa nhá. Thì mình may cái áo này trước, cái áo này nó may dễ hơn, nên là mình lấy cái áo này mình may trước nhá. Đây này, mình đặt cái khóa mà đặt phải theo mình sử dụng đấy. Khi mình lắp khóa thì mình kéo khóa là cái chốt khóa ở bên ngoài, đúng không? Đấy, mình kẹp vào giữa, kẹp luôn hàng của mình may như này. Đấy, các bạn để đây, đặt vào như mình này nhá. Các bạn may, đường may sẽ là 1 chân vịt. Bạn may bé hơn cũng được, khoảng 4 ly cũng được, 1 chân vịt là 5 ly đúng không? Mình có thể may 5 ly cũng được, mà 4 ly cũng được. Đừng may sát chân khóa. Mình may ở đây là mình may cách cái chân khóa khoảng 2 ly đấy. Mình dùng chân vịt 3 ly để mình tra khóa các bạn nhé. Và mình để cái mép vải đấy cách cái chân khóa khoảng 2 ly, để khi mà khách hàng người ta sử dụng kéo khóa là nó cái chốt khóa ấy, nó không bị sát vào cái chân khóa. Mình làm nhiều rồi mình thấy rằng là người ta sử dụng khóa trơn, khóa không bị kẹp là người ta mới thích. Cái đoạn này nó bằng chỉ trắng nên là mình thay chỉ trắng, là mình may vào cái chỗ đoạn vải trắng này. May hết cái chỗ chỉ trắng đấy nhá, là mình lại mũi. Đấy, đi trên điểm trên đỉnh thì mình đánh dấu và mình dừng ở chỗ nào mình đánh dấu chỗ đấy vào. Tất cả các điểm đối xứng là mình sang dấu này. Chỗ này hết chỉ trắng rồi, và mình lại
Quay sang cái bên này thì mình may từ bên trên xuống bên dưới. Các bạn ạ, mình tra khóa thì thông thường, không phải là hoàn toàn đâu, nhưng mà thông thường là mình sẽ tra từ dưới gấu tra lên. Các bạn bẻ vào cái điểm mà lúc nãy cái cổ mình đánh dấu là cổ ngang sang đấy nhá. Mình cho vào đây. Mình đang may chỉ trắng mà, thế là mình sẽ may cái đoạn chỉ trắng này trước. Nại mũi ở đây mình đi xuống, đi hết cái đoạn trắng này. Nhớ là cái đường kẹp của mình chỉ kẹp khoảng 0,4 đến 0,5 ly thôi. 0,5 là một chân vịt. Không, cái chân vịt của mình đang chạy cái chân vịt 3 ly. Mình kẹp khoảng 0,4 ly thôi. Các điểm đánh dấu là mình đã đánh dấu trên khóa rồi nhá. Cái điểm đối xứng mình đánh dấu trên khóa rồi. Mình sẽ căn vào những cái chỗ đấy mà mình may. Để khi mình kéo khóa lên là các điểm đối xứng hai bên nó sẽ ngang với nhau. Đấy, xong rồi là mình thay bằng cái chỉ cùng màu với áo này, chỉ màu xanh. Đây nha bạn ơi, còn một đoạn từ chỗ này xuống dưới gấu này, mình cho luôn cái khóa và mình ngắm dọc luôn, mình kéo một đường từ trên xuống dưới luôn nhá. Nhìn ra đằng sau ấy, để cho nó đỡ bị dài quá là mình kéo xuống nhá. Cái điểm bắt đầu là mình nhớ lại mũi không là nó tuột. Đấy, kết thúc mình lại mũi. Đây các bạn này, mình không may sát chân khóa đâu. Đấy. Ở bên dưới là nó sẽ cách mép khoảng 2 ly, bên trên cách mép khoảng 3 đến 4 ly thôi. Mình kéo khóa lên thì cái kia kéo khóa nó mới trơn, thì khách hàng sử dụng người ta mới thích. Đây, các bạn thấy đối xứng không? Đẹp không? Mà cái khóa nó không bị gồng đâu. Cái chỗ này vừa lấy mình tháo ra mình may lại thôi. Rồi bây giờ mình thay khóa cho cái áo này nhá. Cái khóa này mình sẽ may một kiểu khác các bạn ạ. Cái áo màu xanh vừa lấy là cái vải không giãn là mình mới kẹp vậy nhá. Còn những cái dạng vải giãn như này mình may kiểu khác. Trước khi mình may thì mình kiểm tra đồ người ta xem nó có bị rách ở cái chỗ nào, mình may luôn cho họ. Chỗ này nó bị cái túi nó bị bục ra thì mình may. Lên trên tầng ấy có mấy cái rẻ lau ấy mà ở chỗ cái chậu đấy, xả nước xuống sạch cho đi, bắt lên cho cô đi, xong rồi cái chậu rửa sạch để cho nó khô, bác dưới này nhá.
Các bạn nhé, những cái điểm đối xứng ấy, lúc nãy là trước khi mình tháo khóa là mình đã khống khóa rồi. Những cái điểm đối xứng là mình đã đánh dấu rồi nhá. Bây giờ mình lật. Đấy, mình lấy cái mặt phải của vải nha, mình lật cái khóa, mình ấp nó vào đó. Tính từ dưới gấu lên này. Xong mình úp cái khóa vào nha. Úp để tí nữa mình giễu khóa là mình đặt cái khóa ra, nó sẽ là cái mặt phải của khóa đây. Khi mình úp xuống thì mình đặt úp cái mặt khóa xuống, mình may vào cái đường may cũ của họ luôn. Họ để to để nhỏ thì là bây giờ mình cũng để to để nhỏ giống như ban đầu của họ luôn nhé. Mà cầm đúng vào cái điểm đối xứng mà mình đã đánh dấu rồi đấy. Nó có hơi trùng một chút là mình cầm hàng lại. Khi mình tháo ra ấy thì ít nhiều nó sẽ bị bay giãn cái hàng, nên là mình cầm như thế này để mình cầm hàng lại nhá. Cái khóa nó thừa nhiều mình cắt bỏ đi. Mình chỉ cắt để khoảng độ 2 phân lên trên đấy thôi, để mình gập vào trong thôi. Đấy, các bạn bấm đúng cái điểm đối xứng đấy các bạn đấy. Chỗ này nó thừa cái đường vào bên trong nhiều quá. Đấy, mình lấy cái điểm đối xứng cổ nhá, ập nó vào đây. Đấy. Thế là cái đường này mình may trái khóa, tí nữa mình lật lại mình giễu nó sẽ thành phải, sẽ thành phải khóa nhá. Các điểm đối xứng này mình chập, mình phải căn cái điểm đối xứng mình chập vào đấy. Đây, đi đến cái đoạn nửa này xong mình kéo xuống dưới cuối áo luôn. Xong mình cầm lên cái đoạn cuối, rồi còn bao nhiêu là mình bắt đầu mình dồn đều lại. Mình bị bay nhiều hay bay ít là mình dồn hết vào cái đoạn đấy luôn. Các bạn bẻ lại để các bạn giễu nha. Có những cái áo mà mình may cái lớp nót ở bên trong đấy, mình cũng bẻ ngửa lại mình may. Nhưng mà tùy thuộc từng áo các bạn ạ. Cái áo này của mình ấy, mà mình lật cái bên trong ra, nó ở bên trong nó rất là dính vào với nhau, nó bẩn, nó dính vào với nhau ấy, nên mình không lộn nó ra nữa mà mình kẹp luôn. Bây giờ mình giễu hàng là mình kẹp luôn nhá. Cái bên cái lớp lót ấy mình gập, nó có cái lốt gập rồi các bạn ạ, nó gập rồi nhá. Mình để mà mình kẹp hàng luôn như thế này. Thì bên trên nó là cái đường giễu và bên dưới là mình để dưới cái chân khóa đấy, cách cái chân khóa khoảng
2 ly thôi. Đấy, để cái đường của cái thân dưới đấy, cách cái chân khóa đi khoảng 2 ly. Và cái mặt trên là cái mặt diễu 5 ly của mình. Ở bên dưới nó hơi trùng một chút. Thế nhưng mà khi mà mình may tự do như thế này, mình không kéo, mình có phần hơi hãm bên trong, bên dưới lại một chút thì tự động nó sẽ co lại và nó vừa, nó bằng, nó sẽ đẹp, không bị trượt. Đấy các bạn nhìn đường hình của đường của mình nhá. Mình không may, mình may nó không bị trượt mí ra đâu. Đấy, mà cái đường bên dưới nó chỉ dao động từ 2 đến 3 ly thôi. Các bạn bẻ vào này, đấy các bạn bẻ như này các bạn, diễu nhá. Đi qua những cái chỗ ngố ngố ấy các bạn chậm lại, xong các bạn quay một chút cho nó đỡ bị gãy kim. Những cái ngố dày ấy. Mình sửa hàng lâu rồi, và những cái khóa như thế này mình may ít khi nó bị trượt mí bên dưới lắm các bạn. Nó sẽ dao động trong khoảng từ 2 ly đến cái 3 ly ở cái thân nót bên dưới đấy. Các bạn cứ ngắm nó cách khoảng cái chân khóa đấy khoảng 2 ly. Đấy, là các bạn để rồi các bạn giễu cái phần bên trên ấy, không bị trượt đâu. Đấy, lên tất cả những cái chỗ ngố nhá, cái đầu nhá, các bạn chậm lại, đừng có may nhanh gãy kim ấy. Xong rồi đấy các bạn. Đây nhá, đấy cái đường bên trong của mình đây này. Cái vải này nó màu đen, nó bị tối. Các bạn hơi khó nhìn một tí, nhưng mà cái đường bên trong này của mình, tông đường nó chỉ cách khoảng 2 đến 3 ly thôi. Đấy, bên ngoài diễu thì là 5 ly rồi đúng không? Mình kéo khóa lên cho các bạn nhìn nhé. Đấy, các bạn thấy cái khóa của mình nó có êm không? Nó không bị gông khóa nhá. Khi may khóa thì hoặc là cái khóa nó bằng thân, mà tốt hơn là cái khóa nó ngắn hơn thân một xíu, để mình cầm cái thân vào ấy, thì cái khóa bao giờ mình may lên nó mới đẹp, nó không bị gông khóa. Đấy. Hai lớp này này các bạn này. Con cảm ơn các cô, các chú, cảm ơn các anh chị em và các bạn đã xem cái video mà mình thay khóa áo này nhá. Thay hai cái khóa áo này, hai cách thay khác nhau. Các bạn yêu quý kênh và yêu quý cái cách sửa của mình thì các bạn tặng cho mình một like, nhấn đăng ký kênh và nhấn chuông để theo dõi những video tiếp theo của mình nhá, để ủng hộ kênh cho mình nhá. Mình cảm ơn các bạn, cảm ơn các cô các chú rất là nhiều. Đây cái khóa này.